em hỏi em là anh biết anh say tiền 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 toan toan tiền toan tiền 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 toan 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 tiền. Yeah yeah. Anh tính sao giờ thì anh tính sao. Yeah yeah. Anh tính sao giờ thì anh tính sao. Quay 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 giống mấy câu mà lần không bị mày quay quay. I need AI, I love wasting mà là nói you carefree. Baby baby, anh đã tua tôi baby can you say.